Thaco Podcast. Những thông tin, những góc nhìn, những câu chuyện thú vị, hữu ích từ khách mời với đa dạng chủ đề. Xuất bản vào thứ 6 cách tuần trên website và ứng dụng MyThaco. Chào mừng quý lãnh đạo và quý anh chị đến với Thaco Podcast. Thaco Podcast sẽ phát sóng vào thứ 6 cách tuần trên YouTube Thaco Group, website mythaco.vn và ứng dụng MyThaco. Và tôi là Then May sẽ đồng hành cùng với quý lãnh đạo và quý anh chị trong tập podcast ngày hôm nay. Đây cũng là tập phát sóng đầu tiên trong tháng 11, khoảng thời gian cận kề cuối năm, ắt hẳn là dù ở Thaco hay là ở tập đoàn thành viên thì quý anh chị cũng đang tất bật hoàn thành kế hoạch công việc của mình. Và ngay cả trên bến cảng, trên những cung đường, chúng tôi biết là cán bộ nhân viên Trilogy cũng đang làm việc hăng say như vậy. Và trong tập Thaco Podcast ngày hôm nay, ông Bùi Trần Nhân Trí, Phó Tổng Giám đốc Trilogy, Tổng Giám đốc Tổng Công ty Vận tải Đường bộ sẽ cùng chia sẻ những thông tin, những câu chuyện trong lĩnh vực vận tải đường bộ của Trilogy đến với tất cả cán bộ nhân viên đang lắng nghe chương trình. Và trước khi đến với phần trò chuyện ngày hôm nay, kính mời quý vị cùng lắng nghe phần điểm tin với những nội dung như sau. Công nghiệp hỗ trợ khác nhân lực chất lượng. Xu hướng chuyển dịch chuỗi cung ứng mở ra nhiều cơ hội cho lĩnh vực công nghiệp hỗ trợ. Tuy nhiên, nguồn nhân lực còn thiếu, chất lượng chưa đồng đều là trở ngại lớn của nhiều doanh nghiệp. Bài toán nguồn nhân lực càng trở nên cấp thiết để các doanh nghiệp có thể nâng cao năng lực sản xuất, cạnh tranh, đáp ứng yêu cầu ngày càng cao của chuỗi giá trị. Bỏ quy định giao dịch bất động sản phải qua sàn. Tiếp thu ý kiến đại biểu, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sửa luật kinh doanh bất động sản theo hướng bỏ quy định các giao dịch kinh doanh bất động sản phải thông qua sàn. Quốc hội cho rằng các sàn giao dịch bất động sản hiện nay chưa đủ khả năng để đảm bảo an toàn pháp lý, xuất hiện nhiều trường hợp làm nhiễu loạn thị trường. Do đó, Quốc hội sẽ quy định rõ trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước cấp tỉnh trong quản lý hoạt động các sàn. Giá gạo bán lẻ trong nước lên cao kỷ lục. Dữ liệu từ Hiệp hội Lương thực Việt Nam cũng ghi nhận giá gạo nội địa từ đầu tháng 10 đến nay tăng 100 đến 500 đồng. Giá gạo tại các cửa hàng bán lẻ tăng liên tục, tăng từ 1.000 đến 1.500 đồng 1 kg so với tháng trước, lên mức cao kỷ lục. Lý giải nguyên nhân khiến giá gạo bán lẻ lập đỉnh mới, nhiều đơn vị cho biết nguồn cung của doanh nghiệp cho thị trường nội địa vẫn đảm bảo. Tuy nhiên nhu cầu thế giới tăng cao, thương lái đua nhau thu gom, đẩy giá lúa lên cao. Chi phí sản xuất vì vậy cũng cao hơn, khiến giá gạo tăng vọt so với cùng kỳ năm ngoái. Vừa rồi là phần điểm tin và tiếp nối chương trình. Kính mời quý lãnh đạo và quý anh chị cùng đến với phần chia sẻ của tập Thaco Podcast ngày hôm nay. Trong phần này, chị Phan Thị Lựu thuộc Phòng Văn hóa Truyền thông Thaco July sẽ có cuộc trò chuyện cùng với Phó Tổng Giám đốc Trilogy, Tổng Giám đốc Tổng Công ty Vận tải Đường bộ tại July, Quảng Nam. Xin kính mời ạ. Xin chào ông Bùi Trần Nhân Trí, Phó Tổng Giám đốc Trilogy, Tổng Giám đốc Tổng Công ty Vận tải Đường bộ. Trân trọng cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình Thaco Podcast ngày hôm nay. Xin trân trọng kính chào ban lãnh đạo, chào ban biên tập. Rất vui được tham gia chia sẻ tại cái chương trình truyền thông nội bộ Thaco Podcast số này. Thưa ông, với tầm nhìn trở thành nhà cung ứng dịch vụ logistics hàng đầu miền Trung, mô hình kinh doanh của Trilogy là sự tích hợp tổng thể các dịch vụ vận tải và hình thành chuỗi dịch vụ logistics trọn gói. Vậy riêng ở mảng vận tải đường bộ thì ông đánh giá như thế nào về năng lực của Trilogy đến hiện tại? Trong tổng thể cái mô hình kinh doanh của Trilogy thì bên cạnh các cái dịch vụ như cảng biển, vận tải biển và forwarding, kho bãi đóng gói v.v. thì cái vận tải đường bộ đóng vai trò rất quan trọng và được xem là cái mắt xích kết nối các cái hoạt động để tạo nên cái dịch vụ trọn gói. Tổng Công ty Vận tải Đường bộ thì trực thuộc tập đoàn Trilogy cung cấp cái dịch vụ vận tải đường bộ quy mô lớn cho các ngành ô tô, nông nghiệp, cơ khí và công nghiệp hỗ trợ, thương mại dịch vụ và hàng tiêu dùng với các cái tuyến vận chuyển nội địa và liên vận quốc tế Việt Nam, Lào, Campuchia, Thái Lan. Với cái hệ thống chi nhánh tại Tây Nguyên, Nam Bộ, Bắc Bộ, với hệ thống kho bãi, trạm trung chuyển tại nhiều tỉnh thành và tại các cửa khẩu quốc tế đường bộ, cùng với đội ngũ nhân sự chuyên nghiệp và phương tiện vận chuyển chuyên dụng số lượng lớn, chúng tôi đang tập trung nâng cao cái chất lượng dịch vụ, mở rộng cái mạng lưới vận chuyển đường bộ nội địa và xuyên biên giới, cũng như là nâng cao cái năng lực vận chuyển. Hiện công ty đang thực hiện cái dịch vụ theo cái định hướng bổ trợ tích hợp cho các cái tập đoàn thành viên của Thaco và tăng cường khai thác hàng đối lưu bên ngoài, đồng thời đẩy mạnh đầu tư các cái trung tâm giao nhận vận chuyển, đầu tư phương tiện vận chuyển, quy hoạch các cái tuyến trạm. Thì dịch vụ vận tải đường bộ tại Trilogy được đánh giá cao về chất lượng, đồng thời chi phí vận chuyển thấp hơn 10% so với thị trường, mang lại cái hiệu quả kinh tế trong hoạt động sản xuất kinh doanh của khách hàng
và trở thành đơn vị uy tín được nhiều cái doanh nghiệp lựa chọn hợp tác. Thưa ông, với những biến động của nền kinh tế trong thời gian gần đây thì lĩnh vực logistics cũng chịu nhiều ảnh hưởng. Xin ông cho biết là chiến lược phát triển của Thilogy trong vận tải đường bộ thời gian tới là như thế nào để có thể ứng phó và thích nghi với những thử thách trong bối cảnh mới ạ? Để thích nghi với những thách thức trong bối cảnh mới thì chúng tôi tập trung hỗ trợ cho tập đoàn Thilogy trong cái cung ứng dịch vụ trọn gói. Đồng thời công ty cũng chủ động phát triển cái dịch vụ vận tải đường bộ với các cái định hướng sau. Thứ nhất là nâng cấp cái chất lượng phục vụ đối với cái dịch vụ đang thực hiện, bao gồm là vận chuyển ô tô, thành phẩm, vận chuyển các cái sản phẩm cơ khí linh kiện phụ tùng, hàng hóa nông nghiệp và các cái hàng hóa khác, bổ trợ cho hoạt động sản xuất kinh doanh của các cái tập đoàn thành viên. Thứ hai là giảm chi phí vận chuyển thông qua việc triển khai các cái dự án tuyến trạm, bố trí cái phương tiện có cấu hình phù hợp với từng cung đường, từng loại hàng hóa, tăng cường cái hàng đối lưu và tăng cái tần suất khai thác phương tiện. Thứ ba là mở rộng cái thị trường, địa bàn vận chuyển trong nước và liên vận quốc tế, trong đó tập trung khai thác cái trục hành lang kinh tế Đông Tây, khu vực Nam Lào, Bắc Campuchia và Đông Bắc Thái Lan. Và thứ tư là nâng cấp toàn diện cái công tác quản trị, đồng thời tập trung phát triển cái kỹ năng cho đội ngũ nhân viên và lái xe, đảm bảo các cái tiêu chuẩn quốc tế như ứng dụng cái công nghệ thông tin trong cái điều hành và quản trị xuyên suốt chuỗi giao nhận vận chuyển. Vâng, thưa ông, trong đội ngũ nhân sự Thilogy thì lái xe là lực lượng quan trọng, thực hiện nhiệm vụ vận chuyển hàng hóa khắp cả nước và xuyên biên giới, làm việc trực tiếp với khách hàng và cũng là người đại diện cho hình ảnh văn hóa của tập đoàn. Xin ông cho biết là văn hóa lái xe được Thilogy xây dựng như thế nào ạ? Nói về văn hóa lái xe tại Thilogy thì văn hóa lái xe được xây dựng dựa trên các cái quy tắc, các cái giá trị, thái độ và biểu hiện của những cái đặc tính, đức tính tốt đẹp theo cái nền tảng văn hóa của Thaco và theo cái đặc thù của hoạt động giao nhận vận chuyển thông qua cái văn hóa giao thông và văn hóa ứng xử. Thì đối với cái văn hóa giao thông, trước tiên là người lái xe phải hiểu biết đầy đủ và nghiêm chỉnh chấp hành cái luật giao thông. Thứ hai là người lái xe phải có tính cộng đồng khi tham gia giao thông, cần tôn trọng, hỗ trợ và đồng hành cùng những người tham gia giao thông khác để tạo ra một cái môi trường giao thông an toàn, thuận lợi cho tất cả. Và khi lưu thông trên đường thì phải biết xử lý tình huống một cách an toàn, không chỉ vì cái lợi ích của bản thân mình mà còn phải đảm bảo an toàn cho những người khác. Đối với văn hóa ứng xử thì khi tham gia giao thông cần từ tốn, bình tĩnh, nhường nhịn và giúp đỡ người khác, có thái độ ứng xử chừng mực trong mỗi hoàn cảnh, mỗi va chạm giao thông không may xảy ra, tránh cái cư xử là thô bạo, tiêu cực. Và tài xế cũng cần giữ cho mình không dính vào các cái tệ nạn xã hội. Vâng, như ông vừa chia sẻ thì có thể nói là văn hóa giao thông và văn hóa ứng xử là hai yếu tố cốt lõi của văn hóa lái xe, góp phần khẳng định uy tín thương hiệu của tập đoàn. Vậy ông đánh giá như thế nào về việc thể hiện văn hóa giao thông và văn hóa ứng xử của đội ngũ lái xe Thilogy ạ? Tổng công ty vận tải đường bộ Thilogy hiện nay quản lý gần 550 nhân sự lái xe. Và đặc thù của nghề vận tải là thường xuyên lưu thông trên đường, cho nên việc thể hiện cái văn hóa giao thông của lái xe được đánh giá dựa trên cái sự tôn trọng và tuân thủ pháp luật và cái ứng xử, văn hóa ứng xử khi tham gia giao thông. Và sát ở hai khía cạnh này thì đội ngũ lái xe Thilogy vẫn còn mắc những cái lỗi cơ bản dù đã được nhắc nhở và kiểm soát, như là không thắt dây đai an toàn khi lưu thông trên đường, chạy quá tốc độ quy định hay là sử dụng điện thoại trong khi đang lái xe, và các cái vi phạm về tác phong, trang phục, hay vẫn còn một số trường hợp mắc an toàn giao thông gây tai nạn. Nhân sự lái xe thì vướng vào các cái tệ nạn, có cái thái độ cư xử là thiếu ôn hòa chuẩn mực với đồng nghiệp và có cái hành vi thiếu trung thực. Mặc dù những cái hạn chế này là ở số ít, không thường xuyên, tuy nhiên để xây dựng hình ảnh người lái xe Thilogy chuẩn mực, tạo được cái thiện cảm chuyên nghiệp thì chúng tôi xác định việc xây dựng chuẩn mực về văn hóa giao thông và văn hóa ứng xử của đội ngũ lái xe phải được thực hiện tốt hơn và thường xuyên cũng như là nghiêm túc hơn trong thời gian đấy. Vậy xin ông cho biết là Thilogy có những giải pháp cụ thể gì để nâng cao ý thức tuân thủ pháp luật, xây dựng văn hóa giao thông cũng như văn hóa ứng xử của đội ngũ lái xe của tập đoàn? Thì hướng đến điều này thì trong những năm gần đây, Thilogy đã thực hiện nhiều cái chương trình nhằm nâng cao ý thức, ngăn chặn và giảm thiểu cái số vụ tai nạn giao thông cũng như là các cái hành vi tiềm ẩn cái nguy cơ mất an toàn giao thông, như là tổ chức tuyên truyền, truyền thông thông tin, cảnh báo rồi giám sát hành trình và tổ chức đào tạo kỹ năng nâng cao cái kiến thức pháp luật về an toàn giao thông. Và trong thời gian đến, chúng tôi tập trung vào các cái nhóm giải pháp sau. Thứ nhất là phối hợp với các cơ quan chức năng để mà đào tạo lại cái luật giao thông và cái đạo đức người lái xe. Thứ hai là tăng cường huấn luyện kỹ năng lái xe an toàn.
Thứ ba là tăng cường cái công tác kiểm soát, nhắc nhở và cảnh báo. Thứ tư là tập trung vào cái đào tạo tuyên truyền. Chúng tôi cũng sẽ ban hành những cẩm nang văn hóa ứng xử và an toàn giao thông dành cho lái xe, thực hiện các bản tin người lái xe để mà thường xuyên nhắc nhở các quy định về sự tuân thủ, chuẩn mực và hành vi, từ cái trang phục, tác phong đến cái văn hóa ứng xử giao tiếp, văn hóa giao thông qua các hình thức là bản tin đọc và video nghe nhìn. Vâng, xin cảm ơn ông Bùi Trần Nhân Trí với những chia sẻ rất cụ thể, chi tiết vừa rồi. Một lần nữa trân trọng cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình Thaco Podcast ngày hôm nay. Xin chúc ông thật nhiều sức khỏe, niềm vui và hạnh phúc trong cuộc sống ạ. Xin cảm ơn và xin chào ban biên tập. Xin được cảm ơn ông Bùi Trần Nhân Trí và chị Phan Thị Lụ đã mang đến cuộc trò chuyện vừa rồi ạ. Trước khi khép lại tập podcast ngày hôm nay, kính mời quý lãnh đạo và quý anh chị lắng nghe hoạt động tại Thaco. Hiến máu tình nguyện năm 2023 tại Văn phòng Thành phố Hồ Chí Minh đợt 2. Chương trình hiến máu tình nguyện năm 2023 tại Văn phòng Thành phố Hồ Chí Minh đợt 2 sẽ diễn ra từ 7 giờ đến 11 giờ ngày 22 tháng 11 năm 2023 thứ Tư tại hội trường Shell Gallery, số 12 Mai Chí Thọ, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh. Thành phần tham gia là cán bộ nhân viên đang làm việc tại văn phòng Sofit và văn phòng Sadora với số lượng dự kiến là 250 người. Ban tổ chức sẽ email tới cán bộ công nhân viên đăng ký tham gia và khung giờ hiến máu cụ thể. Vận động ủng hộ sách, xây dựng thư viện sách tại khu liên hợp. Nhằm thành lập thư viện sách phục vụ nhu cầu đọc sách của cán bộ nhân viên tại các khu liên hợp, mỗi cán bộ nhân viên có thể trao tặng tối thiểu 2 cuốn sách mới hoặc đã qua sử dụng, còn nguyên vẹn, sạch đẹp, với các thể loại sách, văn học, thơ ca, sách chuyên ngành nông nghiệp, kiến thức bách khoa, nghiên cứu, sách ngoại ngữ, kỹ năng sống, văn hóa, y tế, tâm lý, giáo dục, hạt giống tâm hồn, v.v. Thời gian triển khai vận động từ ngày 11 tháng 11 đến ngày 30 tháng 12 năm 2023. Tiếp nhận vào các ngày thứ Bảy, khung giờ từ 14 giờ đến 16 giờ. Địa điểm tiếp nhận như sau: Văn phòng Tổng quản Ban Văn hóa Truyền thông Thaco, tầng 18, tòa nhà Sofit. Liên hệ anh Nguyễn Ái Phú Trung, số điện thoại 0944 899 285. Văn phòng Sadora, khu vực căng tin văn phòng, liên hệ chị Phạm Thị Kim Cúc, số điện thoại 0919 798 314. Văn phòng Gia Lai, Ban Văn hóa Truyền thông Thaco Ari, liên hệ anh Hoàng Minh Dũng, số điện thoại 0901 889 676. Văn phòng Chu Lai, Phòng Văn hóa Truyền thông Thaco Chu Lai, liên hệ chị Phan Thị Lụ, số điện thoại 0933 805 692. Văn phòng Hà Nội, Phòng Văn hóa Truyền thông miền Bắc, liên hệ chị Trịnh Thị Liên, số điện thoại 0933 805 804. Phần thông báo vừa rồi cũng đã khép lại Thaco Podcast ngày hôm nay. Chân thành cảm ơn quý lãnh đạo và quý anh chị đã đón nghe chương trình. Thaco Podcast sẽ phát sóng vào thứ 6 cách tuần trên YouTube Thaco Group, website mythaco.vn và ứng dụng MyThaco. Kính mời quý lãnh đạo và quý anh chị cùng đón theo dõi. Thaco Podcast mong nhận được các chia sẻ đóng góp xây dựng thông qua một like, bình luận trực tiếp tại MyThaco hoặc gửi câu hỏi trong một hỏi đáp trên trang ứng dụng MyThaco. Trân trọng kính chào và hẹn gặp lại quý vị ở tập podcast tiếp theo.